Có những giọt nước mắt rơi xuống biển, hóa thành ngọc trai đẹp nhất Đông Hải. Nhưng ít ai còn nhớ, viên ngọc ấy đã được đánh đổi bằng chính mạng sống của một nàng công chúa ngây thơ nhất trong lịch sử Việt Nam. Bạn có bao giờ tự hỏi, một viên ngọc trai tuyệt mỹ trên tay người thợ lặn hôm nay, biết đâu chính là giọt nước mắt cuối cùng của một người con gái từng tin yêu bằng cả trái tim mình. Đêm nay, trăng rằm treo lơ lửng trên nóc thành Cổ Loa hắt ánh bạc xuống mặt giếng ngọc phía sau điện. Mì Châu ngồi bên thành giếng, tay nhẹ nhàng vốc một vốc nước để nó lướt qua kẽ tay rồi rơi tí tách xuống mặt nước phẳng lặng. Từng giọt nước rơi xuống, vỡ tan hình ảnh vầng trăng đang nằm yên trong lòng sầu, rồi lại trở nên tĩnh lặng như chưa từng bị rung động. Nàng nhìn cảnh ấy lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu lần, như thể đang tìm kiếm trong đó một câu trả lời mà chính nàng cũng không biết mình đang hỏi. Ngày mai, nàng sẽ về nhà chồng. Mà nhà chồng ấy, chớ trêu thay, lại chính là nơi ở của một người con trai đến từ phương Bắc, con của kẻ từng 3 lần đem quân đánh cha nàng mà không sao phá nổi thành. Gió đêm lùa qua khóm tre sau lưng, mang theo mùi bùn non và mùi khói còn vương lại từ buổi tiệc chiều. Đâu đó xa xa, tiếng ếch nhái râm ran cất lên từ ruộng lúa, hòa cùng tiếng côn trùng rả rích trong đêm, những âm thanh quen thuộc mà Mị Châu gần như không còn để ý. Cho đến tối nay, khi mỗi âm thanh nhỏ nhất cũng khiến tâm hồn nàng gợn sóng khác thường. Mị Châu mỉm cười. Nàng không sợ hãi. Nàng chỉ tự hỏi, người con trai mà nàng sắp gọi là chồng, khi nhìn nàng, có thực sự nhìn thấy nàng, hay chỉ nhìn thấy một con đường dẫn vào Cổ Loa? Câu hỏi ấy tự nhiên xuất hiện trong đầu, rồi nàng lại tự gạt đi, tự trách mình sao lại nghĩ những điều vẩn vơ vào ngày trọng đại thế này. Chàng ấy tử tế, nàng thì thầm với chính mình, giọng nhỏ đến chỉ có gió đêm nghe thấy. Chàng ấy nhìn ta bằng ánh mắt không thể giả dối được. Nàng muốn tin vào điều đó. Nàng tin bởi nàng chưa từng có lý do gì để không tin. 3 năm trước, câu chuyện bắt đầu không phải từ đêm ấy, mà từ một buổi chiều thành Cổ Loa vừa xây xong, sau bao phen đắp lên lại lở, khiến An Dương Vương gần như tuyệt vọng. Đất ở đây như có ma quỷ quấy phá, cứ bồi đắp cao ban ngày, đêm đến lại sạt lở tan hoang, không ai hiểu vì sao. Có những đêm, chính nhà vua đứng một mình trên đài quan sát, nhìn những bức tường đất sụt lở trước mắt mà bất lực. Quân sĩ mệt lử, dân phu kiệt sức, có người bỏ trốn giữa đêm vì tin rằng vùng đất này bị trừng phạt. Cho đến một buổi sáng sương còn giăng kín mặt Hào, một cụ già tóc bạc phơ, bước đi khoan thai như tiên phong đạo cốt, xuất hiện trước cổng thành đang xây dở dang. Không ai biết ông từ đâu đến. Lính canh gác định chặn lại, nhưng có một điều gì đó trong ánh mắt uy nghi của cụ khiến họ khựng lại, không dám cản đường. Cụ già ấy xưng là sứ giả của thần Kim Quy, rùa vàng ngàn năm tuổi ngự dưới lòng sông Hoàng Giang. Người bảo An Dương Vương, đất này có yêu tinh gà trắng ẩn náu, ngày xây, đêm nó phá, xây thế nào cũng hoài công. Nhà vua nghe xong, nửa tin nửa ngờ, nhưng đã đến bước đường cùng, ông quyết định làm theo lời cụ già chỉ dẫn. Đêm đó, quân lính mai phục xung quanh thành, và quả nhiên, đến canh 3, một con gà trắng hiện hình, cùng đám yêu ma lẩn khuất trong sương mù, bắt đầu cào xới nền đất mới đắp. An Dương Vương đích thân dẫn quân xông ra, hô lớn kêu cầu thần Kim Quy, và ngay lập tức mặt sông Hoàng Giang cuộn sóng, một luồng ánh sáng vàng xé toạc màn sương đêm. Thần Kim Quy hiện lên thật uy nghi giữa dòng nước, đôi mắt vạn năm sáng như có lửa bên trong. Yêu tinh gà trắng kinh hoàng bỏ chạy, thành Cổ Loa từ đó mới yên tâm xây dựng. Thần Kim Quy cho nhà vua mượn một chiếc móng thần, căn dặn: lấy móng này làm lẫy nỏ, sẽ có một cây nỏ bắn một phát, diệt được cả ngàn quân giặc. An Dương Vương mừng rỡ khôn xiết, quỳ xuống tạ ơn, và ngay hôm sau ra lệnh cho những người thợ rèn giỏi nhất trong nước bắt tay vào chế tác. Từ chiếc móng rùa thần ấy, một cây nỏ ra đời, dân gian gọi là nỏ Liên Châu, nỏ thần. Có nó trong tay, thành Cổ Loa xây xong vững chãi hình chôn ốc 9 vòng. Có nó trong tay, quân Âu Lạc từ thế yếu bỗng trở nên bất khả chiến bại. Triệu Đà, vị chúa phương Bắc,
từng coi Âu Lạc như miếng mồi ngon, 3 lần cất quân, 3 lần phải rút chạy trong nhục nhã, quân sĩ chết như rạ trước những mũi tên bắn ra từ cây nỏ lạ lùng ấy. Lần thứ nhất, ông ta khinh suất, nghĩ rằng chỉ cần cậy đông quân là đủ. Kết quả là hàng vạn binh sĩ bỏ mạng chỉ trong một buổi sáng, khi từ trên thành, tên bắn ra như mưa. Mỗi mũi tên xuyên qua không chỉ một mà nhiều kẻ địch cùng lúc. Lần thứ hai, ông ta thử tấn công vào ban đêm, hy vọng lợi dụng bóng tối. Nhưng quân Âu Lạc vẫn phát hiện kịp thời, và kết cục vẫn chuốc lấy thất bại thảm hại. Lần thứ ba, đích thân Triệu Đà dẫn quân, mang theo cả niềm kiêu hãnh của một kẻ từng chinh chiến khắp phương Bắc. Nhưng ông cũng phải nếm trải nỗi cay đắng của kẻ bại trận, bỏ lại hàng vạn xác quân mà tháo chạy trong đêm. Đêm nằm suy tính sau thất bại thứ ba, Triệu Đà nghiến răng, tay đấm mạnh xuống bàn làm tách trà vỡ tan. Không thể đánh bằng sức, thì phải đánh bằng mưu kế. Và ông ta nghĩ đến con trai mình, Trọng Thủy. Trọng Thủy khi ấy còn là một chàng trai trẻ, giỏi cưỡi ngựa, giỏi cả thi thư, nhưng trong lòng mang một nỗi u hoài mà chính chàng cũng chưa gọi tên được. Chàng lớn lên trong cung điện phương Bắc, chứng kiến cha mình liên miên chinh chiến, không ngừng toan tính, và có lẽ vì thế mà chàng luôn khát khao một điều gì đó khác. Một điều không liên quan đến binh đao hay quyền lực. Chàng thích ngồi một mình đọc sách bên hồ, nghe những khúc dân ca, lính tráng hay hát khi hành quân và thả hồn tưởng tượng về những vùng đất xa xôi mà chàng chưa từng đặt chân đến. Chàng được vua cha gọi vào, không phải để bàn chuyện binh đao, mà để nói về một cuộc hôn nhân. Trọng Thủy bước vào đại điện với tâm trạng thoải mái, nghĩ rằng có lẽ cha muốn bàn chuyện học hành hay một chuyến đi xa. Nhưng ngay khi nhìn thấy ánh mắt của Triệu Đà, ánh mắt sắc lạnh, đầy toan tính mà chàng đã quá quen thuộc, Trọng Thủy biết đây không phải một cuộc trò chuyện bình thường. Con sẽ sang Âu Lạc cầu hôn công chúa Mỹ Châu ở rể tại đó. Triệu Đà nói, giọng bình thản như đang bàn một thương vụ. Trọng Thủy sững người. Không hẳn vì bất ngờ, chàng biết cha mình không làm gì mà không có toan tính, mà vì câu nói tiếp theo. Con ở đó tìm cho ra bí mật cây nỏ thần, nắm được nó, nước Âu Lạc mới thực sự thuộc về ta. Thưa cha. Trọng Thủy cố giữ giọng bình tĩnh. Con chưa từng gặp mặt công chúa, làm sao con có thể? Con không cần yêu nàng ta. Triệu Đà ngắt lời, giọng lạnh như băng. Con chỉ cần làm nàng ta tin con. Đó là nhiệm vụ, là chữ hiếu con nợ ta và nợ cả Giang Sơn này. Trọng Thủy cúi đầu nhận lệnh. Đó là bổn phận. Nhưng cũng từ giây phút ấy, chàng không hề hay biết mình sắp bước vào một bi kịch mà đến lúc chết cũng không phân định nổi đâu là nhiệm vụ, đâu là nhịp đập thật sự của trái tim mình. Đêm đó, chàng không chợp mắt. Chàng ngồi bên cửa sổ, ngước nhìn ánh trăng phương Bắc, vầng trăng mà chỉ ít lâu nữa thôi, chàng sẽ phải ngắm từ một phương trời hoàn toàn xa lạ, bên cạnh một người con gái chưa từng quen biết, gánh trên vai một sứ mệnh mà chàng chưa từng mong muốn. Nếu nàng ấy thực lòng tin ta, chàng tự hỏi trong bóng tối, liệu ta có thể không lợi dụng lòng tin ấy hay không? Câu hỏi ấy, chàng không có lời đáp. Và có lẽ đến tận những ngày cuối đời, chàng vẫn không thể tìm ra. Sứ đoàn cầu hòa từ phương Bắc tiến vào đất Âu Lạc giữa một ngày nắng dịu. Cờ xí dập trời, xe ngựa nối đuôi nhau trên con đường đất đỏ. Hai bên đường dân chúng Âu Lạc tò mò nhìn những kẻ lạ mặt đi qua, bàn tán xôn xao. An Dương Vương vốn đã sinh lòng chủ quan sau 3 lần đại thắng, thản nhiên đón tiếp sứ thần. Ông ngồi trên ngai vàng, tay vuốt chòm râu, lắng nghe lời cầu hòa được tâu lên khéo léo, êm ái như rót mật vào tai. Hai nước kết tình thông gia, thì đâu còn cớ gì để gây binh đao nữa. Bệ hạ, viên sứ thần phương Bắc cúi đầu, giọng nhũn nhặn. Thái tử Trọng Thủy của chúng thần đã nghe danh công chúa Mỹ Châu từ lâu, ngưỡng mộ đức hạnh và nhan sắc của nàng. Nếu bệ hạ ưng thuận, hai nước từ nay kết giao như một nhà, dân chúng không còn phải lo cảnh binh đao. An Dương Vương gật đầu, trầm ngâm một lúc rồi cười lớn. Ta có nỏ thần trong tay, thử hỏi còn gì phải sợ. Hôn nhân này, nếu là thật lòng, ta cũng vui lòng chấp thuận. Ông đâu ngờ,
Chính sự chủ quan ấy, niềm tin rằng sức mạnh quân sự có thể áp chế được dã tâm của lòng người, mới là điểm yếu tử huyệt mà không một cây nỏ thần nào có thể bảo vệ nổi. Mị Châu gặp Trọng Thủy lần đầu trong buổi thiết chiều chính thức tại sân điện Cổ Loa. Nàng đứng nép bên cha, tay bối rối vần về tà áo, mắt len lén nhìn vị hoàng tử phương xa đang cúi đầu hành lễ. Chàng mặc áo bào tối màu, dáng vẻ thư sinh, cử chỉ lễ độ khiến những bá quan khó tinh nhất trong triều cũng phải gật gù ưng thuận. Chàng ngước lên đúng lúc nàng vừa nhìn xuống. Hai ánh mắt chạm nhau trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng cả hai đều không giấu được sự bối rối. Không có tiếng sét ái tình như trong những câu chuyện dân gian người ta vẫn hay kể. Chỉ có một sự rung động lạ lùng, như thể cả hai đều mơ hồ cảm nhận được. Người đứng trước mặt mình không đơn giản chỉ là một quân cờ trong cuộc hôn nhân chính trị. Mị Châu cúi mặt, đôi má ửng hồng, còn Trọng Thủy đứng thẳng người, cố giữ vẻ bình thản, dù trong lòng trào dâng một cảm giác khác lạ, khiến chàng phải tự vấn. Đây là điều cha ta đã tiên liệu, hay là điều nằm ngoài mọi toan tính? Những ngày sau đó, Trọng Thủy ở lại Cổ Loa với tư cách phò mã tương lai. Chàng học cách nói tiếng Việt cổ cho trôi chảy. Mỗi tối đều dành thời gian cùng một vị lão thần luyện từng câu chữ, đôi khi phát âm sai khiến cả hai bật cười. Chàng học cách đi đứng theo phong tục Âu Lạc, cách ngồi yến tiệc, cách cầm vũ khí sao cho hợp với lề thói nơi đây, thay vì giữ khư khư lề lối phương Bắc. Và có lẽ nằm ngoài dự liệu của chính mình, chàng học cách yêu một người con gái mà không hề hay biết. Mị Châu dẫn chàng đi dạo quanh thành Cổ Loa, chỉ cho chàng những vòng thành bằng đất, kể chàng nghe truyền thuyết thần Kim Quy giúp vua xây thành. Giọng nàng trong trẻo, ánh mắt lấp lánh niềm tự hào mỗi khi nhắc đến cha mình, người mà nàng tôn kính như một vị anh hùng vĩ đại nhất trần gian. Chàng biết không, nàng nói, tay chỉ về phía những bức tường trải dài. Phụ vương từng phải xây đi xây lại 9 lần đấy. Ai cũng bảo là điềm gở, chỉ có phụ vương là không bỏ cuộc. Nàng cười, ánh mắt ngập tràn niềm tự hào. Người ta bảo, một vị vua thực sự không phải là người chưa từng thất bại, mà là người không bao chịu thua chính mình. Trọng Thủy nghe, gật đầu, mỉm cười. Nhưng có những đêm chàng nằm trằn trọc, tự hỏi tại sao mỗi lời nàng nói lại vừa khiến tim chàng ấm lên, vừa thắt nghẹn lại vì một cảm giác tội lỗi mơ hồ. Chàng bắt đầu nhận ra mình không chỉ đóng vai một người chồng để hoàn thành nhiệm vụ, mà đang thực sự bị cuốn vào sự chân thành của người con gái ấy. Một sự chân thành mà chàng chưa từng gặp trong suốt cuộc đời lớn lên giữa những toan tính chính trị nơi cung đình phương Bắc. Một tình yêu bắt đầu bằng sự chân thành từ một phía và bằng một nhiệm vụ từ phía còn lại. Liệu nó có thể nảy nở thành tình cảm thực sự hay không? Đó là câu hỏi mà chính Trọng Thủy trong những đêm mất ngủ ấy cũng không thể trả lời. Đám cưới diễn ra vào một ngày cuối xuân, khi hoa cúc nở rực rỡ hai bên bờ hào thành Cổ Loa. Những cánh hoa móng rồng rơi lất phất trong gió như một cơn mưa nhẹ nhàng phủ lên các mái nhà, các con đường lát đá trong thành. Từ sáng sớm, cả kinh thành đã tràn ngập không khí lễ hội. Tiếng trống hội vang lên từng hồi. Mùi hương trầm quyện với hương hoa bưởi thoang thoảng khắp các ngả đường. Dân chúng nô nức kéo nhau ra xem đám rước dâu đi qua. Mị Châu mặc áo giao lĩnh thêu hoa văn trống đồng, phủ ngoài lớp yếm lụa, tóc búi cao cài trâm ngọc trai, món trang sức mà sau này người đời sẽ nhắc đến với một nỗi xót xa không nguôi. Trước khi bước ra khỏi phòng, nàng đứng trước tấm gương đồng, nhìn hình ảnh phản chiếu của chính mình trong bộ trang phục lộng lẫy, tay nhẹ đưa lên vuốt lại chiếc trâm cài. Nhũ mẫu bên cạnh, mắt đỏ hoe vì xúc động, nhẹ nhàng nói: "Công chúa đẹp lắm, đẹp như một đóa hoa sen giữa mùa hạ." Mị Châu chỉ mỉm cười, nhưng trong lòng nàng có một cảm giác vừa hồi hộp vừa run rẩy mà nàng chưa từng trải qua. Trọng Thủy đứng bên nàng trong bộ trang phục tràng cất câu may theo kiểu Âu Lạc, tay run run khi nắm lấy tay vợ trước sự chứng kiến của cả triều đình. Chàng đã chờ đợi ở đầu con đường đón dâu từ rất sớm, lòng dạ ngổn ngang trăm mối. Một phần vì hồi hộp,
như bất kỳ người chồng nào trong ngày cưới. Một phần vì chàng biết, ngay lúc này, cha chàng ở phương Bắc đang chờ đợi tin tức về nhiệm vụ đã giao. Hai luồng cảm xúc giằng xé trong lòng chàng suốt cả buổi lễ, khiến đôi tay chàng dịn mồ hôi dù tiết trời dịu mát. Có một khoảnh khắc, khi ánh mắt hai người giao nhau giữa khoảng lặng bình yên, Trọng Thủy gần như quên mất lý do thực sự khiến chàng có mặt ở đây. Chỉ là gần như thôi. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, chàng chỉ nhìn thấy một người con gái đang mỉm cười với mình. Đôi mắt sáng lên niềm hạnh phúc chân thành. Và chàng tự hỏi, phải chăng đây chính là cảm giác mà những khúc hát dân gian vẫn ca ngợi? Cảm giác được yêu thương trọn vẹn, không toan tính, không nghi ngờ. An Dương Vương, giữa niềm vui của một người cha gả con gái, càng thêm tin tưởng chàng rể phương Bắc. Ông cho Trọng Thủy tự do đi lại trong thành. Thậm chí đôi lúc còn kể cho chàng nghe những câu chuyện thời dựng nước, về truyền thuyết thần Kim Quy, về chiếc móng rùa đã trở thành lẫy nỏ thần. Có những buổi tối, hai cha con ngồi bên nhau uống trà. Nhà vua kể lại từng chi tiết về đêm thần Kim Quy hiện lên bên sông Hoàng Giang. Giọng ông đầy tự hào, đôi mắt sáng lên như đang sống lại khoảnh khắc huy hoàng ấy. Con biết không, An Dương Vương nói, tay xoay chén trà, ta từng nghĩ mình sẽ mất tất cả. 9 lần xây thành, 9 lần sụp đổ, nhưng rồi thần linh đã không bỏ rơi ta. Ông nhìn Trọng Thủy, ánh mắt ấm áp như đang nhìn chính con trai ruột của mình. Con là người tốt, ta tin con sẽ chăm sóc tốt cho Mị Châu. Trọng Thủy cúi đầu, không dám nhìn thẳng vào mắt nhà vua. Con sẽ cố gắng hết sức, thưa phụ vương. Câu nói ấy dù đúng chuẩn mực nhưng mỗi từ thốt ra đều nặng nề như tảng đá đè lên ngực chàng. Ông không hề biết rằng từng câu chuyện ông kể ra trong niềm tự hào đều âm thầm trở thành từng mảnh ghép trong một bức tranh mà Triệu Đà đang mong đợi ở phương xa. Những ngày làm vợ Trọng Thủy là những ngày hạnh phúc nhất đời Mị Châu. Nàng dẫn chàng ra vườn Ngự Uyển ngắm sen nở. Hai người cùng đứng bên hồ, ngắm những đóa sen hồng và trắng vươn mình từ mặt nước. Cánh hoa còn đọng những giọt sương sớm long lanh như ngọc. Mị Châu thích ngắt một bông sen nhỏ, cài lên tóc, rồi cười khúc khích khi Trọng Thủy trêu rằng nàng đẹp hơn cả những đóa hoa ấy. Có những buổi chiều, hai người cùng ngồi câu cá bên hồ trong thành, dù chẳng ai thực sự giỏi câu cá. Mị Châu hay làm rơi cần xuống nước, khiến Trọng Thủy phải bật cười vang. Chàng câu cá dở quá, nàng trêu chọc. Làm sao mà bắt được cá lớn đây? Trọng Thủy chỉ lắc đầu cười. Lòng ấm áp lạ thường, một cảm giác mà chàng chưa từng có được trong suốt những năm tháng lớn lên giữa cung đình phương Bắc đầy toan tính. Nàng kể cho chàng nghe những câu chuyện dân gian mà nhũ mẫu vẫn kể từ thuở bé. Chuyện về nàng tiên dáng trần, chuyện chàng trai nghèo hóa rồng, chuyện về những vị thần bảo hộ dân làng. Mỗi khi kể chuyện, đôi mắt nàng lại sáng lên một cách hồn nhiên, như thể đang sống lại tuổi thơ qua từng lời kể. Có những chiều, hai người cùng ngồi bên giếng ngọc sau điện, nơi sau này sẽ trở thành chứng nhân câm lặng cho cả một bi kịch. Soi bóng mình xuống là nước trong veo, đùa nghịch như hai đứa trẻ. Mị Châu vốc vốc nước té nhẹ về phía chàng, khiến Trọng Thủy phải né tránh trong tiếng cười vang cả một góc sân. Nàng hệt như một đứa trẻ vậy. Chàng nói, giọng đầy âu yếm. Ta thích như vậy, nàng đáp, vì bên chàng ta không cần phải giữ vẻ ngoài của một công chúa đoan trang nữa. Câu nói ấy tưởng chừng vô tình nhưng lại khiến lòng Trọng Thủy nhói lên một cách kỳ lạ. Nàng tin chàng đến mức bộc lộ trọn vẹn con người thật, không hề đề phòng, không một chút giả tạo. Còn chàng có đang để nàng nhìn thấy con người thật của mình hay không? Câu hỏi ấy chàng không thể tự trả lời. Nhưng rồi thời khắc định mệnh cũng đến, không phải trong một đêm giông tố, mà trong một buổi chiều đầy bình yên khi hai vợ chồng đang ngồi dưới hiên ngắm mưa rơi. Cơn mưa mùa hạ ập đến bất ngờ, những giọt nước lớn gõ nhịp đều đặn lên mái ngói, tạo thành một bản nhạc êm ả. Mị Châu tựa đầu vào vai chồng, đan tay vào tay chàng, lặng nhìn những vòng tròn nhỏ lan tỏa trên mặt sân gạch sũng nước. Trọng Thủy, bằng giọng nhẹ như gió thoảng, hỏi vợ về cây nỏ thần
mà cha nàng vẫn cất giữ. Chàng bảo mình chỉ tò mò, muốn hiểu vì sao một thứ vũ khí nhỏ bé lại có thể đánh lui cả vạn quân. Câu hỏi ấy, chàng đã cân nhắc suốt nhiều đêm, chọn lọc từng từ ngữ sao cho nghe thật tự nhiên, vô hại, như sự tò mò của một người con rể muốn tìm hiểu thêm về bảo vật của gia đình vợ. Nàng có biết cây nỏ ấy hoạt động thế nào không? Chàng hỏi, mắt vẫn nhìn ra màn mưa, cố giữ giọng điệu tự nhiên nhất. Ta tò mò lắm. Một cây nỏ nhỏ bé mà có thể đánh bại vạn quân nghe cứ như chuyện thần thoại vậy. Mị Châu, với trái tim trong sáng chưa từng vương chút khái niệm phòng bị hay hoài nghi, quay sang nhìn chồng, đôi mắt rạng rỡ niềm tự hào. Chàng biết không, đó là bí mật của hoàng tộc ta đấy. Nàng thì thầm như đang kể một câu chuyện cổ tích. Lẫy nỏ được làm từ chiếc móng mà rùa thần trao cho phụ vương từ ngày xây thành. Chỉ cần gắn móng thần vào, nỏ sẽ bắn ra hàng loạt mũi tên cùng lúc, mỗi mũi tên đều mang sức mạnh của thần linh. Nàng say sưa kể, không hề mảy may cảnh giác, về nơi cha nàng cất giấu bảo vật trong một căn phòng nhỏ phía sau chính điện. Canh gác nghiêm mật, nhưng nàng, với tư cách công chúa, vẫn có thể tự do ra vào. Nàng kể về cách lắp ráp lẫy nỏ, về hình dáng đặc biệt của chiếc lẫy làm từ móng thần kim quy, một chi tiết cốt lõi mà chỉ những người thân cận nhất trong hoàng tộc mới biết. Từng lời chia sẻ đầy tự hào của người vợ yêu chồng lại vô tình rơi vào tai một người đang âm thầm chờ đợi chính những điều đó. Thật kỳ diệu phải không? Nàng nói thêm, giọng đầy hào hứng, chỉ một chiếc móng rùa nhỏ bé mà có thể bảo vệ cả một đất nước. Nàng mỉm cười, tựa đầu vào vai chồng, hoàn toàn không nhận ra sự im lặng kéo dài của Trọng Thủy sau câu nói ấy. Đêm đó, Trọng Thủy nằm bên vợ, tay vuốt ve suối tóc nàng, lòng dạ ngổn ngang đến mức không sao chợp mắt. Chàng nhìn gương mặt bình yên của Mị Châu đang say ngủ, ánh trăng vằng vặc hắt qua khung cửa, làm nổi bật những đường nét thanh tú. Chàng đã có được điều cha cần. Nhưng chàng cũng có một điều khác. Một người vợ đang ngủ ngon lành bên cạnh, tin tưởng chàng bằng trọn vẹn trái tim. Chàng khẽ vươn tay chạm nhẹ vào má nàng, cảm nhận hơi ấm từ làn da mềm mại. Nếu ta không phải là Trọng Thủy, con trai của Triệu Đà, chàng thì thầm, giọng nhỏ đến mức chính chàng cũng khó nghe rõ. Nếu ta chỉ là một phò mã bình thường, liệu ta có được sống mãi trong niềm hạnh phúc này không? Không có tiếng đáp lại trong màn đêm, ngoài tiếng thở đều đặn của Mị Châu và tiếng côn trùng rả rích bên ngoài cửa sổ. Hai con đường, nhiệm vụ và tình yêu, không thể song hành mà không đòi hỏi sự hy sinh. Và trong đêm ấy, dù không nói ra, Trọng Thủy tự hiểu rõ ai sẽ là người phải trả giá. Vài ngày sau, nhân lúc Mị Châu mải mê cùng các tỷ nữ chuẩn bị cho một buổi lễ tế thần, Trọng Thủy âm thầm lẻn vào căn phòng nhỏ phía sau chính điện, nơi cất giấu nỏ thần. Tim chàng đập thình thịch trong lồng ngực khi bước qua từng bậc thang đá, mỗi bước chân đều trĩu nặng gánh nặng lương tâm. Người lính gác quen mặt phò mã vì chàng hay ra vào cùng Mị Châu nên chỉ cúi chào mà không hề sinh nghi. Trong căn phòng tối mờ ảo qua khe cửa, cây nỏ liên châu nằm yên trên giá chạm khắc tinh xảo. Ánh sáng yếu ớt vẫn đủ để làm nổi bật chiếc lẫy nỏ làm từ móng rùa thần. Một màu vàng bóng ánh lên khác lạ, như thể có một nguồn sức mạnh đang ẩn náu bên trong. Trọng Thủy đứng yên một lúc trước cây nỏ, tay đưa ra rồi lại rụt về, như thể cơ thể chàng đang chống lại chính mệnh lệnh mà lý trí đưa ra. Đây là nhiệm vụ, chàng tự nhủ, giọng thì thầm trong căn phòng yên tĩnh. Đây chỉ là nhiệm vụ mà thôi. Nhưng ngay cả khi tự trấn an như vậy, chàng vẫn cảm thấy có một điều gì đó đang vỡ vụn bên trong mình. Chàng lấy từ trong áo ra chiếc lẫy giả mà những người thợ rèn giỏi nhất phương Bắc đã dày công chế tác trong nhiều tháng ròng, dựa theo những mô tả chàng gửi về qua các mật thư. Chiếc lẫy giả ấy giống hệt chiếc lẫy thật đến từng đường vân, chỉ khác một điều duy nhất, nó không mang trong mình sức mạnh thần kỳ. Tay chàng run rẩy khi tháo chiếc lẫy thật ra khỏi cây nỏ, cẩn thận đến từng chi tiết để không để lại dấu vết bất thường nào. Khi chiếc lẫy thần rời khỏi vị trí của nó,
chàng có cảm giác như vừa nghe thấy một tiếng thở dài rất khẽ, gần như không thể nhận ra. Có lẽ chỉ là do gió lùa qua khe cửa, nhưng cũng có thể là một điềm báo mà chàng, trong cơn mê muội của lương tâm, không đủ tỉnh táo để nhận ra. Chàng nhanh chóng gắn chiếc lẫy giả vào, kiểm tra lại lần cuối để đảm bảo không ai có thể phát hiện ra sự khác biệt, rồi cất giấu chiếc lẫy thật vào sâu lớp áo trong của mình. Bước ra khỏi căn phòng, Trọng Thủy phải dừng lại một lúc để lấy lại hơi thở, tay ép chặt lên ngực nơi chiếc lẫy nỏ đang giấu kín, như thể đang cố gắng kìm nén một cơn đau lan tỏa từ trong lồng ngực. Chàng nhìn về phía sân sau, nơi Mị Châu đang cùng các cung nữ chuẩn bị hoa quả cho buổi lễ. Tiếng cười của nàng vang vọng trong nắng chiều, trong trẻo và vô tư như chưa từng có gì thay đổi. Chàng đứng đó một thời gian dài, chỉ nhìn nàng từ xa, lòng tràn ngập một nỗi xót xa mà chàng không có từ ngữ nào để diễn tả. Vài ngày sau, Trọng Thủy xin phép An Dương Vương cho về thăm cha, viện cớ nhớ nhà, nhớ quê hương phương Bắc, đã lâu chưa được trở về. Nhà vua không chút nghi ngờ, chấp thuận ngay, thậm chí còn cho chàng mang theo một số sản vật quý của Âu Lạc làm quà biếu Triệu Đà, như một cử chỉ thiện chí giữa hai gia đình thông gia. Con đi rồi nhớ về sớm, An Dương Vương vỗ vai chàng, giọng ấm áp. Mị Châu chắc chắn sẽ nhớ con lắm đấy. Trọng Thủy chỉ gật đầu, không dám nhìn thẳng vào mắt nhà vua, sợ rằng ánh mắt mình sẽ để lộ tất cả những gì chàng đang giấu kín. Đêm trước lúc Trọng Thủy lên đường, hai vợ chồng ngồi bên nhau lần cuối cùng trong căn phòng nhỏ. Ánh nến lay động tạo nên những bóng mờ chập chờn trên vách tường. Mị Châu tựa đầu vào vai chồng, tay nàng đan chặt vào tay chàng như thể không muốn buông ra dù chỉ một khoảnh khắc. Chàng đi bao lâu thì về? Nàng hỏi, giọng lạc đi vì lưu luyến. Ta không biết chắc, Trọng Thủy đáp, cố giữ vẻ bình yên dù trong lòng đang cuộn trào một cơn bão cảm xúc. Có lẽ vài tháng. Cha ta đã già, ta muốn ở bên ông một thời gian. Mị Châu im lặng một lúc, rồi bất chợt hỏi. Giọng nàng mang một nỗi lo lắng mơ hồ mà chính nàng cũng không hiểu vì sao lại xuất hiện. Chàng đi rồi, chẳng may có biến cố, làm sao thiếp báo cho chàng biết đường mà tìm. Trọng Thủy lặng người một lúc lâu, lòng chàng như bị bóp nghẹt bởi câu hỏi ấy. Một câu hỏi ngây thơ đến đau lòng, xuất phát từ trái tim chỉ biết lo lắng cho sự an toàn của người mình yêu. Không biết rằng chính người ấy mới là nguồn gốc của mọi tai ương sắp đến. Chàng cúi xuống, nhìn đôi tay đang nắm chặt tay mình, rồi cất lời. Giọng chàng dịu dàng đến run rẩy mà nàng không hề nhận ra. Nếu chẳng may có biến cố, nàng cứ rắc lông ngỗng dọc đường mình đi. Ta sẽ theo dấu lông mà tìm đến nàng. Chàng lấy từ trong tủ ra một chiếc áo choàng nhỏ đã được đặt may sẵn, bên trong lót lớp lông ngỗng trắng muốt. Ta đã chuẩn bị sẵn cho nàng chiếc áo này, chàng nói, cố giữ giọng êm ái. Nếu có biến, nàng khoác nó lên, rồi rút từng sợi lông thả xuống đường đi. Ta sẽ tìm được nàng, dù nàng có đi đến phương trời nào. Mị Châu gật đầu, gạt nước mắt, cảm động vì tấm lòng của chồng, không hề hay biết rằng lời hẹn ước dịu dàng ấy chỉ ít lâu sau sẽ biến thành con đường dẫn quân giặc đuổi theo ngay sau lưng cha nàng. Nàng ôm chặt chồng thì thầm, thiếp sẽ đợi chàng trở về, dù bao lâu thiếp cũng sẽ đợi. Sáng hôm sau, Trọng Thủy giấu chiếc lẫy nỏ thật kín trong người, lên ngựa trở về phương Bắc với vẻ ngoài của một đứa con xa quê lâu ngày mới được đoàn tụ. Nhưng ánh mắt chàng, khi bước qua cổng thành Cổ Loa lần cuối cùng, đã không dám ngoái lại nhìn người vợ đang đứng trên mặt thành. Tay còn vẫy trong gió sớm. Chàng sợ rằng nếu nhìn lại, chàng sẽ không còn đủ can đảm để tiếp tục chặng đường phía trước. Triệu Đà đón con trai trở về với một niềm vui khôn tả. Ông đích thân ra tận cổng thành để nghênh đón, điều mà ông chưa từng làm với bất kỳ ai khác trong triều. Khi Trọng Thủy dâng chiếc lẫy nỏ, kể lại tường tận cách lắp ráp, đôi mắt vị chúa tể phương Bắc sáng rực lên như người vừa tìm thấy chiếc chìa khóa mở ra cả một cơ đồ vĩ đại. Con ta quả không phụ lòng ta mong đợi. Triệu Đà cười lớn, ôm chầm lấy con trai không tiếc lời khen ngợi. Từ nay, cả thiên hạ này sẽ thuộc về chúng ta. Nhưng Trọng Thủy đứng đó,
Trong giây phút được cha ngợi khen, lại thấy lòng mình trống rỗng. Chàng vừa mang về cho cha một chiến thắng vĩ đại, và cũng vừa, dù không ai nói ra, tước đoạt đi cả sinh mệnh của người con gái đang mỏi mòn chờ chàng quay lại. Đêm đó, chàng ngồi một mình trong phòng, tay cầm chén rượu, nhưng không sao nuốt trôi. Nặng trĩu một cảm giác tội lỗi bủa vây mà chàng không thể chia sẻ cùng ai. Không lâu sau, Triệu Đà cho thợ rèn chế tạo hàng loạt lẫy nỏ giả theo đúng nguyên mẫu chiếc lẫy thật đã đánh cắp, nhằm trang bị cho toàn quân. Xưởng rèn hoạt động ngày đêm không nghỉ, tiếng búa đập vang vọng khắp thành trì. Đại quân phương Bắc ráo riết chuẩn bị, cờ xí rợp trời, binh khí sáng loáng dưới ánh mặt trời. Lần này, Triệu Đà không còn phải khiếp sợ trước những mũi tên thần bí bay ra từ thành Cổ Loa nữa, bởi bí mật ấy giờ đây đã nằm trọn trong tay quân đội của ông. Ở Cổ Loa, Mị Châu vẫn không hề hay biết tai họa nào đang chờ đợi mình. Nàng ngóng tin chồng từng ngày, đếm từng mùa trăng trôi qua kể từ lúc chàng lên ngựa. Có những đêm, nàng ra ngồi bên giếng ngọc, nơi hai người từng soi bóng cùng nhau, thì thầm với mặt nước yên tĩnh như đang tâm sự với chính trọng thủy phương xa. Chàng có nhớ thiếp không? Nàng hỏi làn nước, tiếng nói nhẹ nhàng như gió thoảng. Thiếp nhớ chàng lắm. Nàng không hề hay biết rằng, cũng chính trong những đêm thao thức ấy, đại quân của cha chồng nàng đang rầm rập chuyển động, vó ngựa sắt hướng thẳng về phía thành trì mà cha nàng từng đổ bao xương máu mới xây dựng nên. Rồi một buổi sáng, tin cấp báo bay về Cổ Loa. Đại quân Triệu Đà đã tràn qua biên giới, đang tiến như vũ bão về phía kinh thành. Tiếng ngựa phi, tiếng hô hoán vang khắp các nẻo đường. Dân chúng náo loạn tìm nơi ẩn náu. An Dương Vương, với niềm tin tuyệt đối vào cây nỏ thần, luôn giúp mình bách chiến bách thắng, vẫn thản nhiên ngồi đánh cờ trên đài quan sát, không chút nào núm. Bệ hạ, một vị tướng già hớt hải chạy đến. Quân giặc đã áp sát bên ngoài thành, chúng ta có nên? Triệu Đà không sợ nỏ thần của ta sao? Nhà vua cười lớn, tay vẫn chưa rời quân cờ. Cứ để quân giặc tiến sát thành rồi hẵng bắn, cho chúng nếm mùi thảm bại như 3 lần trước. Nhưng lần này, khi quân Âu Lạc dương cung, khi hàng loạt mũi tên bay ra từ những cây nỏ, tưởng như bất khả chiến bại ấy, lại chẳng có điều gì xảy ra cả. Không có tiếng kêu kinh hoàng nào của quân giặc, không có hàng ngũ nào ngã gục. Những mũi tên bay đi yếu ớt, rơi rụng xuống đất một cách bất lực. Binh lính Âu Lạc hoảng loạn, tiếng la hét thất thanh vang lên khắp các bức tường thành. Không thể nào! Một viên tỷ tướng hét lên, tay cầm nỏ run run. Tại sao nỏ thần lại không có tác dụng? Tướng sĩ mặt tái nhợt hớt hải chạy vào báo cho nhà vua. An Dương Vương vội đứng dậy, quân cờ trên tay rơi xuống đất. Tay run run cầm lấy cây nỏ, và trong khoảnh khắc đó ông sững sờ nhận ra chiếc lẫy nỏ trong tay mình không còn là chiếc lẫy mà thần Kim Quy từng trao nữa. Ông nhìn kỹ, thấy chiếc lẫy tuy có hình dáng tương tự nhưng thiếu đi ánh sáng vàng óng đặc biệt mà ông đã quen thuộc gắn bó bao năm qua. Không thể nào. Ông lẩm bẩm, tay siết chặt cây nỏ vô dụng. Ai có thể. Nhưng đã quá muộn. Thành Cổ Loa, thành lũy hình chôn ốc từng khiến bao đạo quân phải bó tay, giờ đây thất thủ trong chớp mắt trước một đội quân không còn e sợ bất cứ điều gì. Lửa cháy khắp các dãy nhà trong thành. Tiếng binh khí va chạm, tiếng kêu la khóc lóc, tiếng ngựa hí vang trời hòa vào nhau thành một mớ âm thanh hỗn loạn bóp nghẹt sự tĩnh lặng. Khói đen cuộn lên che khuất bầu trời, mùi khét lẹt lan tỏa khắp không gian. Những dãy nhà tranh bốc cháy dữ dội, tiếng người chạy loạn, tiếng trẻ con khóc thét vang khắp các nẻo đường. An Dương Vương, trong cơn nguy cấp tột đỉnh, hốt hoảng chạy về phía sau cung tìm con gái. Ông thấy Mị Châu đang đứng ngơ ngác giữa sân, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Xung quanh nàng là cảnh tượng hỗn loạn của binh lính chạy tán loạn, khói bụi mù mịt. Con, đi theo ta ngay! Ông hét lớn, vội vàng bế phốc Mị Châu lên ngựa, phi thẳng ra khỏi cổng thành, hướng về phía biển Đông mà chạy. Và đây chính là khoảnh khắc định mệnh mà cả câu chuyện đã âm thầm dẫn đến từ những trang đầu tiên. Trên lưng ngựa,
Giữa tiếng gió rít bên tai, giữa tiếng vó ngựa dồn dập của cha, Mị Châu ghì chặt lấy chiếc áo choàng lông mà Trọng Thủy đã trao cho nàng trước ngày chia tay. Nàng đã mang theo nó bên mình từ dạo đó, như một kỷ vật gắn kết với người chồng xa cách. Không ngờ rằng hôm nay, nó lại trở thành thứ định đoạt số phận của một vương triều. Nhớ đến lời căn dặn của chồng, nàng rút từng sợi lông ngỗng trên áo choàng, thả xuống dọc đường chạy trốn, cẩn thận đều đặn, như một người vợ đang thực hiện lời hứa cuối cùng với người mình yêu thương. Gió thổi mạnh, cuốn những sợi lông trắng bay lên rồi rơi xuống mặt đường đất đỏ, tạo thành một vệt dài mờ nhạt phía sau hai cha con đang buôn tàu. Trong đầu nàng lúc ấy chỉ có một suy nghĩ duy nhất, thuần khiết đến đau lòng, để chàng biết đường mà tìm đến mình. Cha ơi! Nàng hét lên qua tiếng gió, con đang để lại dấu vết cho Trọng Thủy. Chàng sẽ tìm được chúng ta. An Dương Vương đang mải miết chạy trốn, không còn tâm trí để bận tâm đến lời con gái nói, chỉ gật đầu qua loa. Toàn bộ tâm trí ông dồn vào việc tìm đường thoát khỏi nguy hiểm đang bủa vây. Ông không hề hay biết chính hành động tưởng chừng vô hại ấy của con gái mình đang biến cuộc chạy trốn của họ thành một cuộc rượt đuổi được chỉ đường dẫn lối. Ngay lúc đó, phía sau lưng cha con nàng không xa, Trọng Thủy đang cưỡi ngựa dẫn đầu một cánh quân, mắt đinh ninh nhìn xuống mặt đất. Lần theo từng sợi lông trắng rụng trên đường như một tấm bản đồ được vẽ ra bởi chính bàn tay người vợ đang tin tưởng mình tuyệt đối. Chàng cưỡi ngựa trong im lặng, gương mặt căng thẳng, tay siết chặt dây cương đến mức các đốt ngón tay trắng bệch. Mỗi khi phát hiện một sợi lông ngỗng mới, chàng lại vung tay ra hiệu cho đội quân phía sau đổi hướng. Không một lời nói thừa thãi, như thể chàng đang cố gắng hoàn thành nhiệm vụ này càng nhanh càng tốt, để không phải đối mặt với những gì đang chờ đợi ở cuối con đường. Mỗi sợi lông Mị Châu thả xuống vì tình yêu, giờ đây biến thành một cột mốc chỉ đường cho quân thù đang truy sát cha nàng. Một hành động xuất phát hoàn toàn từ lòng tin và tình yêu, lại âm thầm trở thành công cụ của sự phản bội tàn nhẫn mà người trong cuộc không hề hay biết. Có một viên phó tướng cưỡi ngựa bên cạnh Trọng Thủy, nhận thấy sự căng thẳng bất thường trên gương mặt chủ tướng, bèn nhẹ nhàng hỏi: "Thái tử, người có điều gì không ổn sao? Chúng ta đang thắng thế, đáng lẽ người phải vui mừng mới phải." Trọng Thủy không đáp, chỉ lắc đầu nhẹ nhẹ, mắt vẫn không rời khỏi dấu vết trên đường. Trong lòng chàng, một cuộc chiến khác đang giằng xé. Cuộc chiến giữa phần con người đang khao khát tìm lại người vợ mình yêu thương và phần chiến binh đang thực thi nhiệm vụ đã được giao phó từ đầu. Chàng không biết khi tìm được Mị Châu, mình sẽ phải đối mặt với điều gì. Ngựa phi mãi, qua những cánh đồng cháy nắng, qua những con suối cạn, qua những ngôi làng nhỏ nơi dân chúng hốt hoảng bỏ chạy tán loạn khi thấy toán kỵ binh phi nước đại đi qua. An Dương Vương không dám dừng lại nghỉ ngơi dù chỉ một khoảnh khắc. Ông biết rằng phía sau lưng mình là cả một đội quân đang truy đuổi gắt gao. Mị Châu dù đã rã rời sau nhiều giờ liền sóc nảy trên lưng ngựa, vẫn cố gắng ôm chặt cha, không một lời oán thán. Cho đến khi trước mặt An Dương Vương chỉ còn lại biển cả mênh mông, sóng vỗ gầm gào như chính nhịp tim đang hoảng loạn của nhà vua. Đường cùng, không còn lối thoát nào khác. Ngựa dừng lại chới với trên bờ cát, cả người lẫn thú đều thở hổn hển sau chặng đường dài. Nhà vua đứng đó, gươm trong tay, nhìn ra khơi xa, ánh mắt ngập tràn tuyệt vọng. "Trời hại ta!" ông gào lên, giọng vỡ nát trong tiếng gió biển. "Sao thần Kim Quy không đến cứu ta lúc này?" Ông quỳ gục xuống bãi cát, hai tay đấm mạnh xuống mặt đất. Tiếng thét của ông hòa vào tiếng sóng biển gầm thét, như thể cả đất trời cũng đang chia sẻ nỗi cay đắng của một vị chúa tể sắp mất tất cả. Mị Châu đứng bên cạnh cha, hoang mang không hiểu vì sao mọi chuyện lại trở nên tồi tệ đến vậy. Nàng vẫn còn nắm giữ trong tay vài sợi lông ngỗng cuối cùng chưa kịp rắc xuống. Lòng nàng vẫn tràn đầy hy vọng rằng chỉ cần đi theo dấu vết ấy, Trọng Thủy sẽ tìm đến và mọi chuyện sẽ ổn thỏa. Và rồi, mặt biển cuộn sóng. Những con sóng dâng lên bất thường, cuộn xoáy đến tận giữa khơi xa.
Từ dưới làn nước sâu thẳm, thần Kim Quy hiện lên, chậm rãi, uy nghiêm, ánh mắt như nhìn thấu cả ngàn năm lịch sử. Toàn thân Linh Quy tỏa ra một luồng ánh sáng vàng xanh kỳ ảo. Nước biển bắn tung tóe khi ngài nhô lên khỏi mặt sóng. An Dương Vương mừng rỡ chưa kịp cất lời, vội phủ phục trước bóng thần, hai tay chắp lại cầu khẩn. Thần Kim Quy, xin người cứu giúp cha con thần, xin người. Nhưng thần Kim Quy cất giọng, từng chữ chát chúa nện xuống giữa cơn bão táp, âm vang không chỉ trong không gian mà như xoáy sâu vào tận tâm khảm mỗi người đang có mặt. Kẻ ngồi sau lưng bệ hạ chính là giặc đó. Không ai nói gì cả, chỉ có sóng biển gầm gào, chỉ có tiếng gió rít, thời gian như ngưng đọng lại trong thời khắc đó. Chỉ có ánh mắt An Dương Vương từ từ quay lại, trân trân nhìn con gái mình. Đứa con gái ông từng bế ẵm từ lúc lọt lòng, người ông đã đích thân dạy cưỡi ngựa, dạy đọc sách, người ông gả cho một kẻ ông từng tin tưởng như con trai ruột. Mị Châu đứng đó, gương mặt vẫn còn ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tay vẫn nắm chặt vài sợi lông ngỗng cuối cùng chưa kịp thả xuống. Cha đang nhìn con như thế là sao? Nàng hỏi, giọng run run vì sợ hãi trước ánh mắt đầy phẫn uất và xa lạ của người cha mà nàng chưa từng thấy bao giờ. Không ai thấu hiểu, trong khoảnh khắc đó, trái tim người cha đã vỡ vụn thành bao nhiêu mảnh trước khi tay ông vung thanh gươm lên. Từng ký ức về đứa con gái bé bỏng, từng nâng niu, từng khoảnh khắc nàng cười đùa bên ông trong những năm tháng thái bình, tất cả ùa về trong tâm trí ông cùng một lúc, hòa lẫn với nỗi đau tột cùng của một vị vua vừa mất nước, vừa phải đối mặt với sự thật phũ phàng rằng chính con gái ruột của mình, dù vô tình, đã trở thành nguyên nhân của thảm họa đại nghịch này. Con ơi, ông thì thào, dòng nước mắt lăn dài trên gương mặt nhăn nheo sương gió. Con có biết con vừa làm gì không? Lưỡi gươm vung lên giữa sóng cuồng, giữa tiếng gió biển rít qua khe đá. Mị Châu ngã xuống, đôi mắt mở ra nhìn cha mình lần cuối, không phải ánh mắt oán trách, mà là ánh mắt của một người đến tận giây phút cuối cùng vẫn chưa hiểu vì sao mình phải chết. Trước khi trút hơi thở cuối cùng, nàng chỉ kịp thốt lên một lời, giọng đứt quãng, theo từng nhịp sóng. Nếu con có lòng phản nghịch, xin hóa thành cát bụi. Nhưng nếu con bị lừa dối mà mang tội hại cha, xin cho con hóa thành châu ngọc để rửa sạch nỗi oan tình này. An Dương Vương đứng lặng yên bên thi thể con gái, thanh gươm rơi khỏi tay lúc nào không hay. Ông quỳ gục xuống bên nàng, đôi tay run rẩy vuốt lại mái tóc rối bời của con, nước mắt không ngừng rơi xuống gương mặt bình yên của nàng. Ta xin lỗi con, ông thì thầm, giọng nghẹn ngào đến gần như không thành tiếng. Ta xin lỗi vì đã không đủ sáng suốt để nhìn thấu những toan tính của lòng người. Nhưng không còn thời gian để hối hận. Thần Kim Quy rẽ nước một đường dẫn xuống lòng biển. Ánh sáng vàng xanh soi rọi vào đường hầm nước đang mở ra. Nhà vua, với ánh mắt trống rỗng của một kẻ vừa mất đi tất cả những gì mình từng có, giang sơn, con gái, cả niềm tin vào chính bản thân, chậm chạp đứng dậy, ngoái nhìn lại bờ biển lần cuối, rồi bước theo bóng rùa vàng, chìm dần vào lòng đại dương không một lần ngoảnh lại. Máu Mị Châu chảy loang xuống bãi cát, hòa vào từng con sóng, rồi tan biến vào lòng biển cả. Người ta kể rằng, từ hôm đó, loài trai, sò sống quanh vùng biển ấy, khi uống phải máu nàng, đều kết thành những viên ngọc trai tròn trịa, sáng đẹp lạ thường. Như thể biển cả muốn giữ lại phần thuần khiết nhất của người con gái xấu số trước khi bị những toan tính của lòng người làm vấy bẩn. Trọng Thủy dẫn quân mải miết đuổi theo từng dấu lông ngỗng suốt một quãng đường dài, cuối cùng cũng đến được bờ biển khi trời đã tối mịt. Đoàn quân phía sau chàng dừng lại từ xa, không ai dám tiến gần hơn khi nhìn thấy cảnh tượng trước mắt. Thứ chờ đợi chàng không phải người vợ đó đang mòn mỏi ngóng trông như lời hẹn năm nào, mà là một bãi cát nhuốm máu, là thân xác lạnh giá của người con gái từng cùng chàng nói cười, như hai đứa trẻ chưa từng biết đến ưu phiền. Trọng Thủy nhảy phốc xuống ngựa, chạy như điên dại về phía bờ biển. Tiếng gào thét của chàng xé toạc không gian tĩnh lặng, chỉ còn tiếng sóng biển gầm gào đáp lại. Chàng quỳ gục xuống bên vợ, hai tay run run nâng đầu nàng lên,
Nước mắt rơi lã chã xuống gương mặt bình yên của nàng như một cơn mưa không dứt. Không thể nào. Chàng thì thầm, giọng đứt đoạn trong nỗi xót xa nghẹn ngào. Ta đã hứa sẽ tìm được nàng. Ta đã tìm được nàng rồi đây. Nhưng sao? Sao nàng lại? Chàng không thể nói hết câu, cổ họng nghẹn đắng lại bởi một nỗi đau tột cùng mà chàng chưa từng trải qua trong đời. Chàng đã đoạt được cả một cơ đồ, nhưng chàng cũng đã đánh mất đi người duy nhất khiến trái tim mình còn biết đập. Và có lẽ ngay tại bãi biển tang thương ấy, Trọng Thủy mới thực sự thấu hiểu. Chàng chưa một giây phút nào phân định rạch ròi giữa nhiệm vụ của một thần tử và tình yêu của một người chồng. Để rồi khi buộc phải lựa chọn, chàng nhận ra mình chưa bao giờ thực sự được quyền chọn lựa. Số phận đã định đoạt thay chàng. Kể từ cái ngày cha chàng gọi chàng vào và giao phó một cuộc hôn nhân mang tên Do Thám. Trọng Thủy ngồi đó suốt đêm ôm xác vợ trong vòng tay, không màng đến đạo quân đang chờ đợi từ xa, không màng đến những tin báo chiến thắng vang dội từ phương Bắc của cha mình. Cho đến khi bình minh ló dạng, chàng mới lầm lũi đứng dậy, ra lệnh cho binh lính chuẩn bị một cỗ xe để đưa thi hài vợ trở về. Trọng Thủy đưa xác vợ trở về Cổ Loa, an táng nàng ở một nơi tĩnh lặng trong thành, nơi từng chứng kiến những tháng ngày hạnh phúc ngắn ngủi của cả hai. Chàng đích thân chọn nơi an nghỉ, một góc vườn Ngự Uyển yên bình, nơi hai người từng ngắm sen, để nàng có thể mãi yên giấc giữa những đóa hoa nàng từng yêu thích. Lễ tang diễn ra giản dị, vắng lặng, chỉ có vài cung nữ thân cận và chính Trọng Thủy đứng lặng yên bên mộ phần, không thốt nên lời. Từ hôm đó, chàng không còn là vị hoàng tử đầy đầy tham vọng bước chân sang Âu Lạc năm xưa nữa. Chàng từ chối trở về phương Bắc, dù Triệu Đà đã nhiều lần cho sứ giả đến triệu hồi, viện cớ cần ở lại để ổn định tình hình. Nhưng thực chất, chàng không thể rời xa nơi có phần mộ của người vợ, mà chính chàng đã gián tiếp gây ra cái chết. Ngày ngày, chàng thẫn thờ ra bên giếng ngọc phía sau điện, nơi hai vợ chồng từng soi bóng mình xuống làn nước trong veo, ngồi hàng giờ vô hồn không nói một lời. Người ta kể, có những ngày chàng nhìn chằm chằm xuống mặt nước, tưởng như vẫn thấy bóng dáng Mỹ Châu đang mỉm cười với mình như ngày nào. Tiếng cười trong trẻo vẫn văng vẳng bên tai, dù chàng biết rõ đó chỉ là ảo giác do tâm trí quá đỗi đớn đau tạo ra. Có những đêm, chàng mài mực viết thư gửi cho một người vĩnh viễn không bao giờ đọc được nữa, giải bày những điều chàng chưa từng thổ lộ khi nàng còn sống. Về sự giằng xé trong lòng suốt những ngày ở Cổ Loa, về nỗi ân hận khôn nguôi vì đã để nhiệm vụ lấn át tình yêu, về khao khát giá, như có thể quay ngược thời gian để chọn một ngã rẽ khác. Những lá thư ấy, chàng cẩn thận đốt đi sau khi viết xong, để tro tàn bay lên trời, như một cách gửi lời tạ tội muộn màng đến người đã khuất. Nỗi bi ai ngày càng gặm nhấm tâm can theo năm tháng, cho đến một buổi chiều, không ai còn thấy Trọng Thủy trở về từ giếng ngọc. Người ta tìm thấy chàng đã gieo mình tự vẫn xuống đúng nơi hai người từng có những khoảnh khắc vô tư nhất đời mình. Có lẽ, đến tận phút cuối cùng, chàng vẫn không tìm được lời giải cho câu hỏi đã dằn vặt mình suốt chuỗi ngày còn lại. Giữa tình yêu chân thành và sự phản bội do chính tay chàng gieo rắc, đâu mới là con người thật của Trọng Thủy? Người đời sau truyền tụng rằng, nếu ai mò được ngọc trai từ vùng biển Mỹ Châu, bỏ mạng, đem về rửa bằng nước giếng ngọc nơi Trọng Thủy trầm mình, viên ngọc sẽ sáng đẹp lạ thường, trong suốt đến mức như chứa đựng cả một mối tình bi thương bên trong lớp vỏ của nó. Những người thợ lặn, sau khi tìm được ngọc quý từ Biển Đông, vẫn thường tìm đến giếng ngọc ở Cổ Loa để rửa ngọc, như một nghi thức tưởng nhớ mối tình đầy oan nghiệt ấy. Đền thờ An Dương Vương và am nhỏ thờ Mỹ Châu vẫn hiện diện đến ngày nay tại khu di tích Cổ Loa, huyện Đông Anh, Hà Nội, nơi mỗi năm vào ngày mùng 6 tháng Giêng âm lịch, nhân dân vẫn tổ chức lễ hội tưởng nhớ vị vua đã xây dựng nên kinh thành sừng sững và xót thương cho người con gái mang trái tim trong sáng nhất, nhưng lại chịu một bi kịch đau lòng. Người ta dâng hương, dâng hoa, kể lại câu chuyện cho con cháu nghe,
như một lời nhắc nhở sâu sắc về cái giá của lòng tin đặt sai chỗ, nhưng cũng là khúc vãn ca ngợi ca một trái tim thuần khiết chưa từng vương vấn sự dối lừa. Nếu câu chuyện này khiến bạn phải chững lại suy ngẫm thì Làng Cổ Tích hy vọng đã mang đến cho bạn một góc nhìn sâu sắc hơn về những trang sử bi hùng. Kênh Làng Cổ Tích mỗi tuần đều kể lại những giai thoại như thế, không chỉ để sống lại quá khứ, mà còn để chúng ta soi chiếu chính những mối quan hệ mình đang trân trọng hôm nay. Đừng quên đăng ký kênh Làng Cổ Tích để đón nghe những câu chuyện tiếp theo. Và ngay bây giờ, hãy để lại bình luận bên dưới. Theo bạn, nếu là Mỹ Châu, liệu bạn có nhận ra được điều gì bất thường trong câu hỏi dò xét của người mình yêu hay không? Hàng ngàn năm đã trôi qua kể từ ngày thanh gươm oan nghiệt ấy vung lên trên bờ Biển Đông. Nhưng câu chuyện về Mỹ Châu, Trọng Thủy chưa bao giờ thực sự trôi vào quên lãng, bởi nó không chỉ là cuộc chiến tranh giành cơ đồ giữa hai quốc gia, mà còn là một cuộc chiến giằng xé và âm thầm hơn nhiều. Cuộc chiến giữa lòng tin và dã tâm, giữa tình yêu chân thật và một nhiệm vụ được ngụy trang hoàn hảo bằng lớp vỏ tình yêu. Mỹ Châu không sai khi yêu. Nàng chỉ ngây thơ mù quáng khi tin rằng tình yêu luôn là bức thành trì vững chắc nhất để bảo vệ mình khỏi mọi tai ương. Còn Trọng Thủy, đến cuối đời, vẫn mang theo nỗi hàm oan với chính trái tim mình. Bởi một khi tình yêu bị vấy bẩn bởi một mục đích khác, thì chính người trong cuộc cũng không còn đủ tỉnh táo để phân định. Có lẽ chàng yêu nàng thật lòng, nhưng tình yêu ấy quá đỗi mỏng manh, không đủ sức giúp chàng chống lại số phận nghiệt ngã đã được sắp đặt từ trước khi chàng bước chân đến cổ lòa. Và đây là một câu hỏi mà có lẽ không một phó sử nào có thể giải đáp thay chúng ta. Nếu người bạn tin tưởng nhất trên đời bỗng nhiên hỏi bạn về một bí mật sống còn, chỉ bằng một câu nói nhẹ nhàng, vô hại như muôn vàn câu hỏi khác, bạn có dám chắc mình sẽ nhận ra đó là câu hỏi khởi nguồn từ tình yêu, hay là lưỡi dao găm giấu kín đang trực chờ đoạt mạng?